Giang gây ấn tượng mạnh mẽ với du khách bởi vẻ đẹp bình dị của vùng miền Tây sông nước, nơi hội tụ của nhiều nền văn hóa đặc sắc của các dân tộc khác nhau như cộng đồng người Kinh, Chăm, Khmer, Hoa. Bên cạnh đó, An Giang còn níu chân du khách bởi cảnh sắc thiên nhiên hữu tình, những cánh đồng lúa xanh ngát, hàng thốt nốt vút cao, với địa hình vừa có đồng bằng, vừa có đồi núi, có dãy Thất Sơn huyền bí, nhiều di tích lịch sử, văn hóa và nhiều điểm check-in ấn tượng. Bạn hãy khám phá những địa điểm du lịch An Giang siêu đẹp cùng gia đình Phượt nhé! Chào mừng các cô chú đã đến với gia đình Phượt. Hãy bấm vào đăng ký để ủng hộ gia đình con nhé. Xin cảm ơn! Chùa Tà Pạ là một trong 7 núi của vùng Thất Sơn. Núi Tà Pạ Chi Tôn tựa như chốn bồng lai tiên cảnh hữu tình. Nơi đây vừa có không khí trong lành, cảnh quan tuyệt đẹp, thu hút du khách bởi sự cổ kính và uy nghiêm của ngôi chùa trên núi. Ngôi chùa theo Phật giáo Nam Tông có kiến trúc Khmer đặc trưng, công trình đồ sộ uy nghi, được chạm trổ điêu khắc tinh xảo, đắp nối nhiều tranh tượng phù điêu hình chim thần Garuda, rắn thần Naga, tượng cây no, mang tính nghệ thuật rất cao. Chùa không được xây trên nền đất bằng phẳng, mà được xây trên những cột chống đỡ vững chắc cao hàng chục mét, nên khi nhìn từ xa, ngôi chùa như đang lơ lửng giữa không trung, nổi bật giữa một vùng rừng núi hoang sơ. Hồ Tà Pạ nằm ở Chi Tôn, hay còn được nhiều du khách gọi là Tuyệt Tình Cốc, bởi vẻ đẹp hoang sơ lãng mạn của hồ. Địa điểm này là nơi lý tưởng cho những ai thích selfie, có những tấm hình đẹp. Núi Cấm. Mảnh đất An Giang nổi tiếng bởi cảnh quan thiên nhiên nhuốm màu sắc huyền bí, trong đó phải kể đến vùng 7 núi hay Thất Sơn. Nổi bật trong dãy Thất Sơn là ngọn núi Cấm, cao khoảng 710 m. Núi Cấm hay còn gọi là Thiên Cấm Sơn, nằm ngay trung tâm của vùng 7 núi. Chính vì thế, núi Cấm có vẻ đẹp hoang sơ hùng vĩ. Đặc biệt, đỉnh Bồ Hong ở trên núi Cấm chính là đỉnh núi cao nhất trong Thất Sơn và cũng là ngọn núi cao nhất đồng bằng sông Cửu Long. Với khí hậu mát mẻ, được ví như một phiên bản Đà Lạt của miền Tây, núi Cấm trở thành điểm tham quan vui chơi chiêm bái hấp dẫn bậc nhất trong các điểm du lịch ở An Giang. Ở đây có đường đi cáp treo lên đỉnh, nên khi bạn đi với người già hay trẻ nhỏ thì không phải lo lắng gì nhé. Đây là quán bánh xèo Kim Ngân ở núi Cấm. Quán nào cũng có đấy, hàng trăm loại rau khác nhau, mình không biết, toàn loại rau rừng, ăn thoải mái hết ở đấy. Chỉ có 30.000 một suất thôi.
Rừng Trà Sư có lẽ là điểm tham quan yêu thích nhất của gia đình Phượt sau Phú Quốc trong suốt 3 tháng rong ruổi ở miền Tây. Tham gia tour rừng Trà Sư, bạn sẽ được ngồi trên thuyền ba lá, nhẹ nhàng lướt qua cảnh thiên nhiên yên ả, tạm bỏ quên nhịp sống phố thị sau lưng, hòa vào tiếng chim hót vọng từ vòm tràm hai bên. Rừng Trà Sư là nơi hoang sơ có nhiều chim cò sinh sống nhất ở miền Tây. Bạn chắc chắn sẽ bắt gặp cảnh những đàn chim nối cánh bay lên giữa đồng nước mênh mông, hoặc hàng ngàn con đậu trên ngọn tràm. Các tổ chim thì dày đặc trên cây, ngay trên đầu du khách. Sau khi đi tour chèo thuyền thì du khách sẽ được tiếp tục đi bằng thuyền cano lớn. Vì khu rừng rất rộng nên quá xa để tham quan hết bằng thuyền chèo tay. Tất cả những thứ này được ăn miễn phí ở đây, giá chỉ có 200.000 một người lớn, và được đi 2 loại tàu, được đi ngắm trong rừng. Đây có quýt này, có 20 loại khác nhau, mình nhìn thấy họ trưng bày cũng rất là đẹp, toàn bằng những cái thúng tre. Cái này là xôi lá cẩm này, Thích quá. Xoài. xoài sống. Cái này là chè đậu trắng. Đúng rồi. Và đây là củ khoai lang. Kim rất thích khoai lang. Cái này là cái gì? Cái này là bánh su xe. Bánh su xe. Đúng rồi. Yeah. Tiếp theo. Ồ, cái này mình thích. Rồi, đọc coi. Cái này là bánh đùi gà. Đúng rồi, bánh đùi gà. Dĩ nhiên bánh đùi gà. Ok, ăn. Let's try bánh sushi. Ngon không? Ngon, chè đậu trắng. Khoảng 20, không phải là 20 mà 26 loại bánh địa phương khác nhau để mình thưởng thức. Ăn chán thì thôi, mỗi người có một sở thích, chọn một thứ khác nhau. Kim, what did you eat? Bánh gì? Bánh đùi gà. Bánh đùi gà. Yeah. Does it taste like Dwigar? Nó là the sweet. Ngon không? Ngon. Đây. Yeah. Nhìn thấy cánh đồng mà có những cái cây thốt nốt như thế này mà ai cũng nhận ra là nó gần giáp với biên giới rồi, ở Châu Đốc á. Rất là tò mò vào đây ở chỗ nào người ta cũng bán nước thốt nốt, rồi trái thốt nốt dằm với đá này, rồi đường thốt nốt này rất là nổi tiếng ở cái địa phương này.
bự ra ăn. Cái mà có nó lá, cái nó giống cái trái đó là cái hoa đực hả? Cái hoa nó thấy có mấy cái dây màu đen là cứ buộc từ cái cành nọ sang cành kia, cái dây màu đen ấy. Thì một ngày là một cái hoa như này nó có thể lấy được 2 lít nước, một ngày khoảng 24 tiếng. Thì ông cứ mang cái bình lên, ông bình không lên, ông treo trên đấy, nó nhỏ vào đó. Sau một ngày ông thay khoảng 2 lần. Đây là cái hoa hoa thun nốt đực, nó sẽ không cho ra trái, nhưng mà nhưng mà nó cho nước uống hoặc làm đường. Thì hàng ngày ông sẽ cắt khoảng 2 cm đây và nước nó chảy ra những cái bình như này. Là hoa cái hả? Hoa cái thì nó lớn lên nó sẽ có trái như thế này con. Còn khi mà cái hoa đực thì nó không bao giờ nó cho ra trái. Ông thử cắt một con đây coi. Chưa. Đây Con non á này. con non. Này mình nấu canh ngon lắm. Đấy hả? Cái trái mà nó lớn, nó già rồi ấy, nó màu đen mà nó to hơn, màu tím thẫm luôn. Còn cái trái này nó còn non, ông nói là nấu canh ăn rất là ngon nhưng mình chưa được ăn bao giờ. Wow. Cái hạt, cái cùi của nó ấy. Thịt đó. Cái thịt của nó. Hôm qua mình ăn ở cái ly dừa, ly tốt nốt ở đường á. Về An Giang thì ở bên đường lúc đó bán rất là nhiều. Này, nó già giá chút mà ăn ngon. Cái nồi này khác nồi kia hả bà? Một thân nữa phân bán bánh đấy. Thâu một nghìn đó, đổ cho bên kia. Kia đâu đây? Rồi là bán bao nhiêu một ký nhỉ? Được 32 mấy hả? 3.000 một ký. Cái lá này là cây thun nốt đó con. Cái bên này nó màu trắng và bên này màu đỏ vậy bán. Anh này khô, anh này mua khô, nó mua một can một cha. Đây là khi mà mình nấu xong, bà nói là nấu 10 tiếng xong á, và để nó khô lên lại thì nó sẽ thành đường thốt nốt như thế này. Thì người dân người ta sẽ để trong những cái hũ, cái lọ như thế này để cho nó khô rồi dùng để ăn hoặc bán cho những người địa phương. Còn mà ở các chợ mà mọi người thấy nó tròn nó viên là đường thốt nốt là công ty người ta làm, nhà máy công ty người ta làm, người ta sản xuất theo cái dây chuyền á. Nhưng mà ăn ở nhà dân như này thì nó mới làm tốt nhất, vì không hề có một cái hóa chất gì hết, không có pha tặng cái gì. Ăn nào, ngọt lắm. Núi Sam. Khi đến Châu Đốc thì không thể bỏ qua việc viếng thăm miếu bà Chúa xứ núi Sam. Nhà con đang ở Châu Đốc à? Núi Sam An Giang có đến 200 ngôi đền, chùa, am, miếu, tọa lạc rải rác từ chân núi, sườn núi cho tới tận trên đỉnh. Gia đình phượt cũng chỉ đi được miếu bà xưa trên đỉnh núi, miếu bà dưới chân núi và chùa hang. Chỗ kia là gì game? Đồng lúa này. Lúa bao nhiêu mấy ngày? Đây lúa trồng được cao thì mới nhìn được xa như thế. Hôm nay là sương nó mù ấy thì không rõ mấy à. Bệ đá sa thạch ở đỉnh núi Sam này là nơi ngự của tượng bà Chúa xứ ngày xưa. Tức là ngày xưa là bà ở trên, nó thờ bà trên đỉnh núi, bây giờ người ta chuyển xuống dưới, người ta mới làm được cái chùa rất là lớn. Đây còn là cái đầu tiên là bệ đá đó. Còn ai mà sờ vào cái đi có xuống sờ vào cái đó để cho may mắn này, khỏe này. Cái bay là cái chỗ. Bỏ tay ra nào, bỏ tay ra như này. Yeah. Miếu bà xưa kia ở trên núi, nhưng giờ chỉ còn lại bệ đá sa thạch trên đỉnh núi Sam, nơi ngự của tượng bà ngày xưa. Người ta đã chuyển tượng bà xuống chân núi và xây dựng chùa thờ cúng như hiện nay. Có rất nhiều câu chuyện huyền bí về việc di chuyển tượng bà từ đỉnh núi xuống. Theo truyền thuyết, nói là bà đã tự chọn chỗ đặt tượng, xây chùa, vì khi di chuyển tượng bà đến đây
thì không thể đi được nữa vì bị níu lại rất nặng. Miếu Bà Chúa Xứ nổi tiếng rất linh thiêng, thu hút hàng triệu lượt du khách trong và ngoài nước tham quan, lễ bái hàng năm. Chùa Hang. Chùa Hang không nổi tiếng như Miếu Bà, nhưng chùa được xây dựng vô cùng đẹp và khang trang. Chùa không đông đúc nên sẽ tạo cho bạn một cảm giác bình an thanh thản. Ở chỗ đó có món thịt bò nổi tiếng mà người ta chế thành 7 món. Thì nhà mình không thể ăn hết 7 món, thì gọi thì gọi có mấy món thôi. Ở đây là có chả, mọi người nhìn thấy không, có rất là nhiều màu trắng này là bò. Thì mình làm như thế này á, nó sẽ mềm và nó không được cháy. Đây là món bò nướng sả ở Châu Đốc. Bây giờ con sẽ thử nó có ngon không. Ngon, nó mềm á, rất là ngon. Ngọt ngậy không? Không có giấm mà cũng ngon. Đây là bơ lùi tỏi Ăn đi. của tôi. Tỏi trong sữa. Cay không? Cay. Không cái, tôi nhiều quá. Lẩu bò ngon không? Very tender. Bò rất là mềm. Yeah, normally it's very tough. Hello, welcome home. Con đang ở Châu Đốc. Ở đây là cái phòng ở đây là có 2 cái giường xinh nó rất là rộng. Và đây có 2 sờ bông đây. Ở đây cũng rất là đẹp và tốt. Chợ Châu Đốc. Chợ Châu Đốc ở An Giang được mệnh danh là thủ phủ của các loại mắm miền Tây. Nơi đây chuyên cung cấp loại mắm cho người tiêu dùng cả nước và các quốc gia lân cận như Lào, Campuchia. Chính vì vậy, người dân địa phương còn gọi chợ Châu Đốc với một cái tên thân thuộc là chợ mắm. Đây quên củ gì đây rồi? Củ ngải bún. Củ ngải bún. Gan lạo mẹ cũng chưa lấy bao giờ kìa.
Chừng nào về mua cái này đi, rồi cái mình về thấy củ này nè là nó trồng, mình trồng á, từ từ nó ra nhiều lắm. Mỗi một cái vùng họ sẽ có một cái cách nấu riêng, rồi cái thành phần cái gia vị nó cũng khác nhau á, rồi mình hết đường. Ở đây là đặc biệt nhất, cá ở đây là nổi tiếng nhất đó, cá Châu Đốc. Đi đường lúc nào người ta bán quán buôn cá Châu Đốc, nó có củ này, bún này, nghệ này, tỏi, sả này, Nhiều vậy. cá này phải Đó, cá sạch sẽ đó, mình để muối vô mình luộc rồi mình phải làm thêm lần nữa, không mình nhả xương cho bỏ. Vậy đó cá nó mới ngon. Chào mọi người, nhà mình đang ở Châu Đốc và đi ăn thử món bún cá Châu Đốc thì nó rất là nổi tiếng. Ở Sài Gòn, ở miền Tây chỗ nào cũng đi bún cá, nhưng mà nổi tiếng nhất là bún cá ở Châu Đốc á. Thì cái quán này là bên cạnh chợ Châu Đốc, có một cô bán cả ngày luôn. Cô bán từ 4 giờ sáng đến hết ngày luôn, tối hôm mới về. Đây là tô bán được bún, có cá lóc là gỡ hết xương ra, chỉ còn phần thịt thôi, ăn không phải sợ mất xương này. Có cả mực này, dưa leo này, rau răm này, có xả bằm này. Cái nước màu vàng này là do nghệ, và cái củ ngải bún nữa, cô giã ra cô vắt cái nước thì nó có cái màu rất là đẹp. Rồi bây giờ thử cho mọi người xem nha. Look this amazing soup. Look very good. Bún cá lóc. Very nice. With the turmeric, give the yellow color to the noodle. Màu vàng là do nghệ tốt cho sức khỏe. Hoa điên điển là cái loại hoa đặc sản của miền Tây quá. Fish, squid, noodle, rau tâm, rodeo. Very big bite to have all the flavor at the same time. Ăn một miếng gồm tất cả mọi thứ. Very nice meat. Làng nổi Châu Đốc. Nuôi cá là nghề sinh sống chủ yếu của những hộ gia đình sống tại làng nổi Châu Đốc. Không chỉ là làng nghề truyền thống qua từng thế hệ, mà làng cá bè Châu Đốc còn là thương hiệu du lịch nổi tiếng ở miền Tây. Dừng chân tại làng cá bè Châu Đốc, khách tham quan có thời gian trải nghiệm thả mồi xuống bè và ngắm nhìn hàng vạn chú cá vẫy đuôi tranh nhau đớp mồi. Làng nghề thổ cẩm Chăm. Gia đình Phượt cũng đã ghé tham quan làng thổ cẩm Chăm ngay cạnh làng nổi. Đến đây, du khách sẽ được nói chuyện với các cô chú người Chăm, được xem cách làm các sản phẩm thổ cẩm, thủ công của họ. Đó là một trải nghiệm về một cuộc sống thanh bình, an yên. Mình kế thừa cái nghề nghiệp của ông bà, sợ nó mất đó, cho nên còn giữ lại. Trong làng còn nhiều người làm nghề đấy không chú? Cách đây 5-6 năm về trước thì còn nhiều, cho bây giờ người ta bỏ. Bây giờ còn một nhà nữa thôi. Kiểu dịch rồi cũng không có khách. Lớp trẻ bây giờ không thích. Với lại thu nhập nó thấp đấy. Thu nhập thấp, không ổn định nữa. Dạ đúng rồi, cái đấy là cái quan trọng. Ở đây thì nhờ khách du lịch nè. Nhưng tại 2 năm nay dịch quá. Dịch em về rồi quay vô đây. Kéo qua đó rồi mới đưa lên con kia. Kéo dọc, kéo dọc nghĩa là 6 đoạn như cái trên hình đó người ta ghi đó. Cái bao nhiêu sợi, rồi màu sắc, rồi cái khổ là bao nhiêu. Châu thấy tỉ mỉ quá trời, kiên nhẫn. Kiên nhẫn, chứ phải thích nữa. Dạ đúng rồi.
Thánh đường Hồi giáo Jami'ul Azad. Ở Việt Nam có ít người theo đạo Hồi nên những thông tin về đạo này cũng không có nhiều trên truyền thông. Dạ thời giờ là của những người Chăm á con. Dân tộc Chăm là cái dân tộc hôm qua mình đi đến để mua cái túi ở đó, tôi thấy họ ăn mặc khác đâu, họ có cả khăn chụp đầu đó. Với chiều dài lịch sử và vốn văn hóa lâu đời của mình, người Chăm ở An Giang đã xây dựng nên những thánh đường tuyệt đẹp mà du khách không thể bỏ qua. Nhắc tới các thánh đường Hồi giáo nổi tiếng ở vùng đất này, không thể không nhắc tới Jami'ul Azad. Cho dù bạn có phải là người theo đạo Hồi hay không, thì chắc chắn vẫn sẽ bị mê hoặc bởi vẻ đẹp kiêu sa lộng lẫy của nó. Thật sự là đi rồi mới biết được là Việt Nam mình văn hóa phong phú như thế nào. Trong một cái nghĩa trang như thế này có rất là nhiều những cái chữ khác nhau. Có cả chữ Khmer này, chữ Arabic này, rồi chữ Việt Nam này. Lụa Tân Châu. Nhà Phượt lại ghé tham quan một làng nghề ở An Giang nữa. Đó là làng dệt lụa Tân Châu. Không biết nghề tầm tang tân cưỡi tơ lụa ở đây có từ bao giờ. Chỉ biết rằng khi nói về nghề dệt thủ công cổ truyền của Việt Nam thì Hà Đông ở phía Bắc và Tân Châu ở phía Nam xưa nay vẫn được coi là hai trung tâm dệt lớn nhất. Hiện giờ người dân không còn làm thủ công như trước nữa, thay vào đó là những xưởng dệt với máy móc hiện đại. Các sản phẩm ở đây rất đẹp, chất lượng tốt và giá cả lại rẻ. Hãy bấm vào đăng ký để theo dõi gia đình con đi hết Việt Nam và cả thế giới nữa nhé.